Vào đầu những năm 2000, thậm chí là đầu những năm 2010 thì chảo vệ tinh đã xuất hiện ở rất nhiều nơi. Hãy nhớ lại hồi đó mà xem, cứ đi dọc những con phố hay nhìn lên nóc các tòa nhà, bạn sẽ thấy những chiếc chảo vươn lên bầu trời. Có cái làm bằng những tấm tôn sơn màu trắng, có cái lại làm bằng lưới sắt đan chéo nhau, to như một cái nia phơi thóc, đường kính có thể lên đến 2 hoặc 3 mét. Đó là giai đoạn đầu, giai đoạn sau mới có những cái chảo đường kính 60cm hoặc là 90cm. Vào thời bấy giờ, sở hữu một chiếc chảo parabol là một biểu tượng của sự giàu có và sành điệu. Nhà nào có chảo chắc chắn là có tivi xịn và điều quan trọng nhất, nhà đó xem được các kênh nước ngoài. Cả xóm chỉ có đài truyền hình Việt Nam với một số kênh phát theo giờ, nhưng nhà có chảo thì khác. Họ xem được phim trưởng, xem được bóng đá ngoại hạng Anh, xem được ca nhạc quốc tế. Đó là một chân trời giải trí vô cùng xa xỉ. Nhưng để có được niềm vui đó, người ta cũng phải chịu nhiều khổ cực. Và kỷ niệm vui nhất là những lúc dò sóng, lúc mà mới mua cái chảo về. Đó là những ký ức không thể nào quên của một thời đại công nghệ đã qua. Ngày xưa thì mình cũng có tham gia rất nhiều những diễn đàn về truyền hình vệ tinh và hay học hỏi nhau cách bắt vệ tinh nọ, bắt vệ tinh kia, quay hướng nào, rồi là LNB xoay như thế nào. Nhưng tại sao chảo ngày xưa nó lại to như vậy thì chúng ta cần phải biết nó hoạt động ra sao. Rất đơn giản thôi, bạn tưởng tượng một chiếc chảo parabol giống hệt một chiếc ô lật ngược dùng để hứng nước mưa. Nhưng nó không hứng nước mưa mà nó hứng sóng truyền hình. Tít trên cao kia, cách trái đất chúng ta khoảng 36.000 km, có những vệ tinh nhân tạo đang lơ lửng. Các đài truyền hình sẽ bắn hình ảnh lên vệ tinh đó. Vệ tinh nhận được tín hiệu liền đóng vai trò như một chiếc vòi hoa sen khổng lồ, phun tín hiệu truyền hình rải rác xuống mặt đất. Tuy nhiên, vì vệ tinh ở quá xa, lên đến 36.000 km, nên khi tín hiệu rơi xuống đến nóc nhà bạn, nó trở nên cực kỳ yếu ớt. Nó giống như những hạt sương mù mỏng manh bay lơ lửng trong không khí, chứ không còn là những hạt mưa rào nữa. Chiếc anten dâu cá bình thường của TV không thể nào bắt được những thứ sóng yếu ớt này. Đó là lý do người ta phải dùng đến một chiếc chảo. Hình dáng cong cong của một chiếc chảo chính là hình parabol. Đây là một thiết kế vật lý tuyệt vời. Khi những tia sóng yếu ớt từ vũ trụ rơi xuống đập vào mặt chảo, độ cong của chảo sẽ hất tất cả những tia sóng đó hội tụ về đúng một điểm duy nhất ở giữa không trung. Ngay tại điểm hội tụ đó, người ta lắp một cái hộp nhỏ xíu được gọi là cục LNB. Cái hộp nhỏ này sẽ thu trọn vẹn sức mạnh của hàng ngàn tia sóng vừa được gom lại rồi truyền qua dây cáp chạy thẳng xuống chiếc TV của nhà bạn. Vậy là bạn đã có hình ảnh để xem. Vậy tại sao ngày xưa người ta không làm những cái chảo cho nhỏ gọn mà cứ phải làm cái to như là cái nong, cái nia? Quay trở lại với ví dụ hứng nước mưa. Nếu hạt mưa rơi xuống chỉ lất phất như sương mù, bạn phải dùng một chiếc bát ăn cơm để hứng, thì đến bao giờ mới uống được một ngụm nước? Bạn bắt buộc phải dùng một chiếc thau thật to, mâm thật to để diện tích hứng nước rộng hơn. Chiếc chảo vệ tinh cũng vậy, chảo càng to, diện tích hứng sóng càng rộng thì sóng gom lại ở giữa càng khỏe. Đó là lý do chảo ở đài truyền hình lúc nào cũng to hơn chảo ở nhà bạn, bởi vì các đài truyền hình sẽ cần tín hiệu ổn định, sắc nét để từ đó thu lại rồi phát đến nhà bạn. Nếu chảo quá bé thì sóng thu được sẽ yếu, hậu quả là hình ảnh trên TV sẽ bị chập chờn, âm thanh thì không rõ. Và để xem được hình ảnh trong vắt, người ta bắt buộc phải thi nhau làm những chiếc chảo lớn. Ở giai đoạn đầu thì chảo có đường kính 1,5 m đến 3 m. Chảo truyền hình K cộng kiểu sau này thì có đường kính khoảng 60cm. Chúng ta sẽ nói chi tiết ở phần sau. Chảo to như vậy chỉ cần một trận gió hoặc bão lướt qua, chiếc chảo khổng lồ sẽ bị gió tạt cho lệch hướng. Và chỉ cần lệch một tí thôi là TV sẽ mất sóng. Nặng nề hơn, gió bão có thể giật tung luôn cả mảng tôn, bẻ gãy chân đế, ném chiếc chảo bay từ nóc nhà này sang nóc nhà khác cực kỳ nguy hiểm. Để khắc phục, người ta đục lỗ trên mặt chảo thành dạng lưới sắt cho gió lùa qua. Nhờ vậy mà chảo lưới ra đời. Nhưng tự chung lại, những chiếc chảo khổng lồ này cồng kềnh, nguy hiểm và không dành cho số đông. Chiếc chảo vệ tinh to đùng sống rất khỏe ở những vùng ngoại ô hay những gia đình có nhà riêng. Nhưng khi đô thị phát triển, dân cư đông đúc hơn, nhà cửa san sát nhau, chiếc chảo bắt đầu bộc lộ sự bất tiện. Ở thành phố không phải nhà nào cũng có sân thượng rộng rãi, nó nguy hiểm và làm xấu xí cả một khu phố. Rồi là không phải nhà nào cũng có hướng để xoay chảo. Đó là lúc kẻ thách thức đầu tiên xuất hiện. Thay vì mỗi nhà phải tự vác một cái chảo to đùng lên nóc nhà để hứng sóng từ vũ trụ, các công ty truyền hình cáp đưa ra một giải pháp thông minh hơn nhiều. Họ xây một trạm thu phát sóng trung tâm thật lớn. Ở đó họ dựng những chiếc chảo khổng lồ của họ, đó là những chiếc chảo to nhất, xịn nhất để thu tất cả các kênh trên thế giới về. Sau đó từ trạm trung tâm này, họ kéo những bó dây cáp điện chạy dọc theo các cột điện ở trên đường phố, chĩa thẳng vào TV của từng hộ gia đình. Gọi là dây cáp điện nhưng thực ra gọi là dây cáp truyền hình thì đúng hơn. Thế là xong, bạn không cần phải mua chảo, bạn không cần trèo lên mái nhà xoay xoay vặn vặn, bạn không cần sợ bão hay là bay chảo. Bạn chỉ cần cắm một sợi dây cáp vào lưng TV và rung đùi xem hàng chục kênh nét căng.
hàng tháng chỉ việc đóng vài chục nghìn tiền cước. Truyền hình cáp lập tức tạo ra một cơn sốt. Những chiếc chảo khổng lồ bằng lưới sắt dần dần bị chủ nhà tháo dỡ, bán đồng nát vì dây cáp kéo đến tận cửa vừa rẻ vừa tiện lại không lo mưa bão. Khi truyền hình cáp đang làm mưa làm gió ở thành thị, thì các kỹ sư vệ tinh cũng không chịu ngồi im. Họ tung ra một đòn phản công mạnh mẽ, đó là công nghệ truyền hình kỹ thuật số và băng tần KU. Đây chính là cái chảo mà phổ biến ở Việt Nam ấy, còn cái chảo to kia thì thường chủ yếu phổ biến ở nước ngoài. Bạn không cần hiểu kỹ thuật ngữ gì cho phức tạp, chỉ cần biết rằng như thế này. Thay vì phun tín hiệu yếu ớt như sương mù, vệ tinh đời mới nén tín hiệu thành các khối dữ liệu kỹ thuật số và bắn xuống trái đất với sức mạnh lớn hơn, đậm đặc hơn nhiều. Sóng bây giờ rơi xuống giống như một cơn mưa rào nặng hạt. Và vì mưa này đã dày hạt, bạn không cần dùng đến một cái chảo đường kính 1,5 m, 2 m, 3 m để hứng nữa. Bạn cần một chiếc chảo với đường kính nhỏ hơn. Và thế là những chiếc chảo với đường kính khoảng 60 đến 90 cm ra đời. Ở Việt Nam chúng ta quen gọi chúng là chảo K+, chảo VTC hay là chảo An Viên. Chúng nhỏ gọn, sơn logo rất là đẹp mắt, có thể dễ dàng bắt vít vào lan can ban công, bên hông cửa sổ hay bất kỳ một vách tường nào miễn là chắc chắn. Chúng không sợ gió bão như loại chảo to. Chất lượng hình ảnh kỹ thuật số mang lại tuyệt vời, trong veo, sắc nét hơn hẳn truyền hình cáp thời bấy giờ. Sự xuất hiện của những chiếc chảo nhỏ này đã chính thức khai tử hoàn toàn những chiếc chảo lưỡi khổng lồ đời cũ. Giai đoạn từ 2010 trở đi đâu thì người ta cũng thấy những chiếc chảo nhỏ lấp ló ở ban công. Nó trở thành phương tiện phổ biến nhất để xem bóng đá ngoại hạng Anh và các kênh HD sắc nét. Nhưng niềm vui thì lại ngắn chẳng tày gang. Chiếc chảo nhỏ xinh này cũng mang trong mình một điểm yếu cố hữu không thể nào khắc phục được. Dù nhỏ gọn và sắc nét đến đâu, chảo vệ tinh vẫn phụ thuộc vào việc hứng sóng từ trên trời rơi xuống. Khi trời quang mây tạnh, mọi thứ thật hoàn hảo. Nhưng khi bầu trời đen kịt, những đám mây rông tích tụ đầy nước kéo đến, che khuất tầm nhìn từ trái đất lên vệ tinh thì thảm họa sẽ xảy ra. Tín hiệu lúc này sẽ bị yếu đi và chập chờn. Mưa dày đặc sẽ hấp thụ và cản trở sóng. Sóng không thể xuyên qua những đám mây rông để chạm đến chiếc chảo thu của nhà bạn. Kết quả là gì? Chắc chắn bạn đã từng trải qua cảm giác này. Đang xem một trận bóng đá cực kỳ gay cấn, tiền đạo chuẩn bị sút tung lưới thì ngoài trời đổ mưa rào, màn hình TV bị đứng hình, vỡ ra thành những ô vuông nhỏ xíu, rồi hiện ra một dòng chữ lạnh lùng, đó là không có tín hiệu. Sự phụ thuộc vào hướng và phụ thuộc vào thời tiết chính là điểm yếu của chảo vệ tinh. Và sau này kẻ hủy diệt cuối cùng đã xuất hiện. Và khoảng giữa những năm 2010, một cuộc cách mạng vĩ đại khác bùng nổ trên toàn cầu và ở cả Việt Nam, đó là Internet cáp quang. Những sợi cáp đồng cũ kỹ chậm chạp được thay thế bằng những sợi cáp quang học bằng thủy tinh mỏng manh như sợi tóc, nhưng mang sức mạnh truyền tải khủng khiếp bằng ánh sáng. Internet bỗng chốc trở nên nhanh vô đối và rẻ, bất ngờ. Nhà nhà lắp wifi và người người thì dùng mạng. Kéo theo đó là sự ra đời của TV thông minh và các ứng dụng giải trí qua mạng như là YouTube, Netflix, FPT Play. Lúc này con người chợt nhận ra một điều, việc gì phải ngửa mặt lên trời để hứng sóng từ một cái vệ tinh cách xa 36.000 km, thấp thỏm lo âu mỗi khi trời mưa, trong khi mọi bộ phim, mọi kênh truyền hình, mọi trận bóng đá đều có sẵn Internet. Internet qua cáp quang được chôn ngầm dưới đất, nó đi thẳng vào cục wifi nhà bạn, không quan tâm ngoài kia mưa bão sấm chớp hay gió giật cấp mấy. Nó cung cấp đường truyền ổn định, nét căng chuẩn 4K. Hơn thế nữa, qua Internet cũng không phải xem theo lịch phát sóng của nhà đài, thích xem lúc nào thì xem, thích tua lại thì tua, thích dừng thì dừng. Bạn có thể xem TV, xem trên điện thoại, trên máy tính bảng ở bất kỳ nơi nào. Chảo vệ tinh hoàn toàn không thể làm được những điều đó. Nó chỉ có khả năng nhận tín hiệu một chiều và phụ thuộc 100% vào thời tiết. Trước sức mạnh áp đảo của Internet băng thông rộng và các nền tảng xem truyền hình qua mạng, chiếc chảo vệ tinh dần lùi vào quá vãng. Ngày nay ở các thành phố lớn, bạn gần như không nhìn thấy bóng dáng của những chiếc chảo vệ tinh ngày xưa ở trên mái nhà hay ban công. Mọi thứ đã được thu bé lại vừa bằng một sợi dây cáp quang nhỏ xíu cắm vào sau chiếc TV thông minh hoặc sau cục wifi. Nhưng liệu chảo vệ tinh có tuyệt chủng hoàn toàn 100% hay không? Câu trả lời là không. Nó chỉ biến mất khỏi các thành phố đông đúc, nhường chỗ cho Internet. Nhưng nó vẫn đang âm thầm hoạt động ở những nơi mà Internet cáp quang không thể nào vươn được. Hãy thử nghĩ mà xem, nếu bạn là một người sống ở đảo giữa biển, hoặc bạn là một người dân sống ở vùng núi cao hẻo lánh, nơi không một công ty viễn thông nào đào núi để kéo cáp quang cho vài ba hộ gia đình, hoặc là vượt khơi. Ở những nơi đó, sóng vệ tinh chính là chìa khóa. Những chiếc chảo vẫn kiên cường bám trụ trên các mái nhà sàn ở vùng cao, trên nóc các giàn khoan dầu mỏ hay trên những siêu tàu viễn dương. Bởi vì ở đó, bầu trời là nguồn cung cấp thông tin duy nhất mà họ có. Thậm chí chiếc chảo vệ tinh đang có một sự hồi sinh mạnh mẽ nhưng dưới một hình hài mới. Đó là công nghệ Internet vệ tinh của tỷ phú Elon Musk mang tên Starlink. Dù sao, chiếc chảo vệ tinh cũng đã hoàn thành sứ mệnh của mình trong một thời gian rất đẹp, thời điểm mà với cá nhân mình có rất nhiều kỷ niệm.
Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất trên kênh.